Mì ăn liền Collagen hân hạnh đồng hành cùng chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Chào mừng quý vị khán giả đang đến với chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Thưa quý vị khán giả, Thanh Âm Quyền Năng là một chương trình truyền hình vô cùng đặc biệt, lần đầu tiên xuất hiện tại Việt Nam vì dành riêng cho những bạn có chất giọng hay, có chất giọng nhiều cảm xúc hoặc có thể diễn xuất bằng giọng nói của mình. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với vị giám khảo cố định xuyên suốt của chương trình. Hãy dành một tràng pháo tay để chào đón giám khảo Đại Nghĩa. Chào em. Dạ em chào anh Nghĩa. Đại Nghĩa xin gửi lời chào đến tất cả quý vị khán giả của chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Em muốn biết đó là ở riêng anh Nghĩa thì anh Nghĩa sẽ dùng những tiêu chí như thế nào để có thể lựa chọn những bạn người chơi chiến thắng ngày hôm nay ạ? Theo anh, cái tiêu chí của anh đưa ra nó sẽ phải là một cái giọng nói đẹp, có thể diễn tả được những cảm xúc chân thật và bên cạnh đó còn phải sống động, phải hấp dẫn nữa kìa. Phải cân bằng hết tất cả những yếu tố đó thì mới đạt tiêu chí của anh Nghĩa đúng không ạ? Nó hơi khó quá rồi. Hơi khó thiệt anh ơi. Vâng ạ. Và em cảm ơn anh Nghĩa ạ. Em mời anh Nghĩa về vị trí của mình ạ. Dạ. Chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với đạo diễn, diễn viên lồng tiếng Đạt Phi. Dạ, em chào anh Đạt Phi. Chào em. Anh Đạt Phi ơi, sẵn ở đây thì em nghĩ là tất cả các bạn khán giả đang xem truyền hình cũng đang muốn được thưởng thức chất giọng của mình. Cũng xin thú thật với em và tất cả quý khán giả là một cái diễn viên lồng tiếng thì bao giờ cũng là dựa trên kịch bản để mà mình lồng cho cái nhân vật mà mình đảm nhiệm. Còn nếu như kêu biểu diễn, thật sự mà nói Chưa không biết diễn gì. không biết diễn cái gì luôn. Dạ. Tại vì lúc nào mình cũng phải dựa vào cái nhân vật và cái kịch bản. Dạ vâng. Anh chỉ có thể nhớ mãi mãi lại cái một cái vai mà mấy chục năm về trước, nhớ mãi mãi lại mấy chục năm về trước là vai Triển Chiêu trong phim Mao Thanh Thiên á. Anh ơi, hồi xưa là em coi phim là em mê anh Triển Chiêu lắm. Em luôn ước mơ là em sẽ là bạn gái anh Triển Chiêu đó. Trời ơi. Bây giờ mình già quá rồi không biết còn giống Triển Chiêu hay không. Già quá rồi không biết còn giống Triển Chiêu hay không. Tại hạ là Triển Chiêu, ngự tiền tứ phẩm đới đao hộ vệ, xin bái tạ bao đại dân. Đúng rồi anh ơi, giọng này nè, đúng rồi. Em cảm ơn anh Đạt Phi. Cảm ơn em. Và em xin mời anh Đạt Phi về vị trí giám khảo của mình ạ. Một tràng pháo tay để chúng ta có thể chào đón đạo diễn Phan Gia Nhật Linh. Hello. Em xin chào anh Phan Gia Nhật Linh. Không biết là ngày hôm nay cảm xúc của mình đến Thanh Âm Quyền Năng như thế nào ạ? Đây là lần đầu tiên mình đi làm giám khảo game show, nhưng mà mình cũng rất là vui tại vì được đứng cạnh Sam. Tại hồi xưa anh cũng hay chơi cái game mà em làm MC á. Dạ vâng ạ. Và lại có cơ hội ngồi với lại anh Đạt Phi với anh Đại Nghĩa, và hai cái người mà mình cũng rất là ngưỡng mộ trong công việc. Dạ em cảm ơn anh ạ. Cảm ơn Và em. xin mời anh về vị trí ban giám khảo cuối cùng ạ. Hãy cùng gặp gỡ với vị đội trưởng đầu tiên. Xin mời diễn viên Ngọc Trai. Dạ chào mọi người. Không biết là ngày hôm nay anh Ngọc Trai đã chuẩn bị cái tâm thế cũng như là có chuẩn bị cái vũ khí gì để có thể chiến thắng chương trình chưa? Thực ra vũ khí á, thì là ngoài những năm kinh nghiệm lồng tiếng ra thì là trai chả có gì cả. Ngoài việc á, là mình sẽ lựa chọn ra được một thành viên trong đội của mình mà phù hợp với lại cái thử thách mà chương trình sẽ đặt ra. Rồi cảm ơn anh Ngọc Trai nha. Và bây giờ chúng ta có hai đội là màu xanh với lại màu hồng nè. Không biết là anh lựa màu nào? Đối với một người nam tính như em, em nghĩ là đối với một người nam tính như em phải là màu hồng. Em xin mời anh về với đội hồng ạ. Đây phải không? Dạ đúng rồi. Ok. Thưa quý vị, và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với vị đội trưởng tiếp theo qua giọng nói của bạn ấy.
Xin mời. Hoàng A Mã, tự nhiên là con gái ruột của người làm như vậy chẳng khác nào là muốn lấy mạng của tụi con. Xin người đừng giao tụi con cho Tôn Nhân Phủ. Hồi bẩm hoàng thượng, tôi giả mạo của cách tiểu ý tử không thể nào tha thứ được. Cần xin hoàng thượng giao bọn chúng cho Tôn Nhân Phủ xử lý. Một tràng pháo tay để chào đón đội trưởng Thùy Dương. Lời nói đầu tiên em xin trân trọng kính chào ba vị giám khảo, MC Sam và toàn thể quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thanh Âm Quyền Năng ạ. Cái giọng này lại là một cái giọng khác nữa, nó không giống với hai cái giọng hồi nãy luôn đó. Dạ đây là giọng thiệt của em. Dạ. Vậy Thùy Dương ơi, cho anh hỏi thăm xíu, tức là từ đó đến giờ một cái bộ phim mà cái kỷ lục mà các vai diễn em đảm nhận trong phim đó là khoảng bao nhiêu vai? Dạ nhiều nhất thì cũng có thể là 5-6 vai ạ. Hả? 5-6 vai Dạ. trong một bộ phim. Dạ. Thì có khi một phim thì em sẽ là cháu, mẹ, bà nội. Dạ. Rồi có khi em chồng. Làm 3-4 thế hệ luôn vậy Dạ đó. đúng rồi dạ. Cái này cho anh nói thêm lý do tại sao tao có thể giả được rất là nhiều giọng. Thật ra mà nói thì nó cũng bị bắt buộc, là bởi vì nguyên một cái ekip lồng tiếng phim bộ á thì chỉ có 5 nam và 4 nữ thôi, cho nên buộc lòng chúng ta phải làm tất cả các loại vai mỗi khi nó xuất hiện đó, cho nên chính vì vậy mà các bạn dần dần đa dạng hóa mình lên đó, nó là như vậy. Dạ vâng, em mời chị Thùy Dương về với vị trí đội màu xanh của mình ạ. Thưa quý vị, ban giám khảo đã có, đội trưởng đã có. Bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với các bạn người chơi. Bây giờ đầu tiên, xin mời chúng ta hãy cùng nghe giọng nói từ ô số 1. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Đâu cần phải là một ảo thuật gia mới có phép biến hóa. Chỉ bằng chính giọng nói của mình, chúng tôi sẽ đưa bạn đến với nhiều không gian và cảm xúc khác nhau. Để rồi bạn phải thốt lên rằng, đây là đâu? Còn tôi là ai? Và điều quan trọng nhất là tôi có mặt ở đây ngày hôm nay là để soán ngôi người dẫn chương trình của MC Sam và trở thành MC của Thanh Âm Quyền Năng. Trở thành MC của Thanh Âm Quyền Năng. Tội nghiệp bé Sam quá. Chưa có gì hết mà em thấy vị trí của em bị đe dọa quá. Xin mời chất giọng ở ô số 2 ạ. Con kính chào các cô chú. Con tên là Su Su. Năm nay con được 5 tuổi. Con rất thích xem phim hoạt hình lồng tiếng, nên hôm nay mẹ dắt con đến đây xem chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Nãy giờ con ngồi ủng hộ rất là ngoan. Lát nữa cô chú nhớ thưởng cho con kẹo nha. Khả nghi lắm nha. Cái chất giọng ở cái ô số 2 này không chừng là cái ông Thanh Nhí đấy đó. Trên khúc cuối nói Ngọc cái gì kẹo đó. Đó. Với lại đây nè, để là ngọt ngào đến sâu răng đúng không? Rồi, đúng thì nhiều rồi. khi là ông đang giả cái chất giọng con nít nghe ngọt thiệt mà đúng không? Và bây giờ chúng ta hãy cùng nghe tiếp giọng nói ở ô số 3. Muốn ăn cao lương thì cần phải có lương cao. À không, đây mới là giọng nam nè. Muốn làm chuyện lớn thì không bao giờ được làm lớn chuyện. Nhớ nhé các bạn, thay vì khó chịu, các bạn cần phải chịu khó. Có như vậy, bạn nhất định sẽ thành công. Ông này cho ông xàm dữ lắm nè. Ô cuối cùng ô số 4 ạ. Xin mời. Thật tiếc không kiến hoàng hậu nương nương. Dương Quý Phi đi đâu mà vội vàng như vậy? Dạ, thật tiếc nghe nói có show Thanh Âm Quyền Năng 20 giờ 25 phút phát sóng trên thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7, cho nên thật tiếc đi đăng ký dự thi. Thật đúng lúc, ô lạp na thị ta 3 đời trị. À không, nổi tiếng với giọng quanh vàng. Nào, vậy chúng ta cùng đi. Dạ, hoàng hậu nương nương bao theo thiếp. Và nhiệm vụ của hai đội trưởng là chúng ta thử đoán xem thành viên của đội mình ở ô số mấy. 2 và 3. Đội của Dương á thì bạn nam thì mình không khó đoán rồi, bạn nam rồi. Còn 3 bạn còn lại, Dương nghĩ là bạn số 2. Theo đã thấy là 1-2 chính là bạn Thanh Trúc và bạn Thanh Tâm. Vậy là số 1 là bạn Thanh Trúc, số 2 là bạn Thanh Tâm đúng không? Để xem những phán đoán của hai đội trưởng của chúng ta có chính xác hay không thì bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với người chơi ở ô số 1.
Dạ, em xin được chào quý ban giám khảo cùng tất cả quý vị khán giả đang có mặt tại trường quay cũng như tất cả quý vị khán giả đang theo dõi qua truyền hình. Em tên là Ly Thanh Tâm. Hiện nay công việc chính của em đó chính là người dẫn chương trình ạ. Hèn chi hồi nãy là mấp mé muốn giành cái vị trí này của bé Sam luôn. Dạ, em ra nãy giờ rồi làm sao? Ủa gì cái thái độ kỳ vậy Sam? Thái độ kỳ vậy gây hấn vậy? Mà Thanh Tâm ơi, xin mời bạn về vị trí đội màu hồng của mình nha. Cảm ơn chị Sam. Tiếp theo chúng ta khoan gặp gỡ người chơi ở ô số 2. Hãy cùng gặp gỡ người chơi ở ô số 3 trước nha. Xin mời. Dạ chào chị, chào các anh chị ban giám khảo cùng với toàn thể tất cả quý vị khán giả đang xem chương trình. Em tên là Nguyễn Thanh Nhí. Công việc hiện tại của em đang là một người dẫn chương trình và food blogger. Hy vọng là mình sẽ mang may mắn về cho đội của mình nha. Dạ cảm ơn chị. Hãy cùng gặp gỡ với người chơi ở ô số 2. Anh sai rồi anh trai. Trúc ơi, anh xin lỗi em. Dạ, xin kính chào ban giám khảo và quý vị khán giả. Em tên là Ngọc Uyên, đến từ thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Nghề nghiệp chính của em là một giáo viên tiếng Anh. Mình không có làm công việc liên quan đến công việc lồng tiếng, nhưng mà mình đến đây để mình thử sức đúng không? Dạ. Và cảm ơn Uyên nha. Xin mời Uyên về với vị trí đội màu xanh của mình. Dạ. Bây giờ thì ta hãy cùng gặp gỡ với người chơi ở ô số 4. Xin mời. Em xin chào ban giám khảo. Trúc. What? Xin lỗi em. Em đau lòng. Xin lỗi em. Em đau lòng quá anh ơi. Em chào MC và anh chào anh chị đội trưởng ạ. Chào các bạn khán giả. Em tên là Thanh Trúc, em là một diễn viên lồng tiếng non trẻ. Hôm nay em tới đây để học hỏi các vị tiền bối và anh chị. Xin mời bạn về vị trí của mình ạ. Mời em. Trước khi bước vào vòng 1, hai đội chơi đã tiến hành đặt tên đội. Đội Ngọc Trai sẽ thi đấu với tên gọi Nếp Tẻ Tẻ. Đội Thi Dương sẽ lấy tên Nổi Bật. Ngay bây giờ, hãy cùng bước vào vòng 1 của Thanh Âm Quyền Năng. Cả hai đội sẽ bước vào vòng 1 với luật chơi như sau. Có 3 lượt thi, mỗi lượt gồm một thành viên của hai đội. Trên bàn của mỗi đội sẽ có 2 nút bấm. Nút màu xanh quy định đoạn thoại, nút màu hồng quy định cảm xúc hoặc hoàn cảnh. Thành viên mỗi đội sẽ lần lượt bấm từng nút để chọn ngẫu nhiên một đoạn thoại và một cảm xúc hoặc hoàn cảnh. Nhiệm vụ của người chơi là thể hiện đoạn thoại với cảm xúc hoặc hoàn cảnh mà mình chọn được. Lưu ý ở lượt thứ 3, người chơi chỉ có 30 giây để thực hiện thử thách. Sau 15 giây, chữ trên màn hình sẽ mờ dần và biến mất. Vì vậy, ngoài việc thực hiện đoạn thoại, người chơi còn phải ghi nhớ đoạn thoại này. Đội thắng cuộc là đội giành được 2 trên 3 phiếu bình chọn của giám khảo. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với vòng 1 của Thanh Âm Quyền Năng. Hồi nãy là đội chị Thùy Dương của chúng ta đã chiến thắng. Do đó, chúng ta được một quyền ưu tiên, đó chính là lựa chọn thành viên đối thủ của từng cặp với đội mình. Dương chọn Ngọc Trai đấu với Thanh Nhí, đội của Dương. Đội nào thi trước ạ? Anh chấp em thi trước. Em bốc anh thi trước luôn. Anh chấp em đó. Anh lớn anh thi trước luôn đi. Thôi Dương thắng Dương có quyền. Đó đấy chưa? Dương thi sao? Ok. Là thi trước đó. Là em thi trước hả? Đúng rồi. Xin mời hệ thống. Chuông màu xanh trước ạ. Em đang rất là chờ đợi anh trai sẽ thực hiện thử thách này. Và bây giờ sẽ là chuông màu hồng. Tức giận chùi khách.
câu này mà giờ chửi khách chửi sao trời. Anh có 1 phút để chuẩn bị. 1 phút bắt đầu. Mặt căng quá, mặt căng quá, căng quá, căng quá. Căm phẫn lên, giống như là cảm giác người khách này trước đó mới bum hàng mình đó. Rồi, 3, 2, 1, bắt đầu. Mọi người ơi, dùng kem dưỡng trắng mà chưa trắng á thì cứ tới tìm em nha mọi người nha. Em đảm bảo với mấy chị luôn nha, là hàng nhà em là bao trắng nè, bao mịn nè. Nhìn cái làn da của em đi là thấy rồi đấy không? Bôi tới đâu là thấm mịn tới đó luôn. Em thề em lấy danh dự của cả cuộc đời em ra để mà đảm bảo với mọi người luôn, không bết dính, không lộ chân kem luôn. Chị nào mà đen lâu, đen đậm sâu luôn á thì mạnh dạn để lại số điện thoại cho em đi. Chị có muốn mua không ạ? Chị mua đi, bằng mọi giá chị mua đi. Cảm ơn chị, chốt đơn cho chị Sam cái bên đây luôn à. Bên em là cái người tư vấn chương trình cho các chị nha. Đợt này em về chỉ có 10 hũ thôi. Chị mua 1 sẽ không đủ đâu, mua 10 đi. Mua 10 đi, mua 10 giùm em. Cảm ơn, 10 cái chốt cho chị Sam luôn nha. Em bán hết veo mọi người thấy không? Chưa tới 10 giây nữa là hết 10 hũ rồi. Cho nên mặt hàng nhà em là mặt hàng chất lượng, giá cả phải chăng. Bây giờ còn nhiêu hũ? 1 hũ rồi đúng không? Rồi bây giờ 1 hũ. Bây giờ bạn nào, đây chị nào, anh nào muốn mua? Cho em. Anh muốn mua đúng không? Cho em mới lấy. Nghĩ làm sao người ta bán hàng mà lại đây mà xin xỏ là sao? Dạ xin mời mọi người hãy tiếp tục mua kem của em đi à. Xin mời 2 hũ à. Dạ chốt đơn cho anh Nghĩa. Dạ 4 hũ à. Dạ chốt đơn cho Đạt Phi. Dạ sao? Anh mua cho cả đoàn phim luôn anh Linh. Ok, chốt đơn cả đoàn phim cho Linh luôn. Hết. Trời ơi. Anh làm em áp lực của anh trai ơi. Cảm ơn anh Ngọc Trai đã hoàn thành được phần thi của mình vô cùng xuất sắc. Dạ. Bây giờ chúng ta hãy bấm chuông để lựa chọn phần thi của mình nha. Đầu tiên sẽ là chuông màu xanh. Xin mời bấm chuông. Ta vừa coi qua chỉ tay cho nữ. Nào bây giờ sẽ là cảm xúc ở chuông màu hồng nha. Xin mời bấm chuông. Khó chịu vì ăn cay. Trời ơi. Xin mời bạn. Căng à. 1 phút để chuẩn bị. Xin mời. Đang mắc cay mà còn phải coi bói nữa. Thời gian đã hết. Thời gian dành cho bạn bắt đầu. Nữ à, ta vừa coi chị tay cho nữ. Thường thì thiên cơ bắt khả lộ, nhưng thấy nữ cũng tội nghiệp á. Nhưng mà là thành tâm cúng bái nữa thì xin lỗi. Nữ lắng nghe cho kỹ nha. Điều quan trọng mà ta chỉ nói một lần thôi đó, một lần thôi, một lần. Từ đây tới 60 tuổi con phải chịu rất nhiều buồn phiền nha con nữ kia, thì tình duyên con mới hết có làm đầm. Sự nghiệp không vững vàng luôn. Cái được cái một tiền bạc cũng không dư dả luôn. Cay quá con nữ ơi. Hả? Không có gì? Sao có vụ cay trong tự nhiên của con hả? Không phải. Nhưng mà từ 50-60 tuổi trở đi á, thì con không còn buồn phiền nữa. Con chờ ta xíu. Thấy cay quá. Mà tại chưa chịu 60 tuổi thanh xuân thì ta cũng quen rồi. Con còn ngán cái gì nữa đâu trên đời đúng không con? Con hiểu gì không? Không hiểu. Cảm ơn Thanh Nhí nha. Xin mời bạn về vị trí của mình. Mời ban giám khảo chúng ta hãy nhận xét ạ. Bạn Nhí thì anh có cảm giác như là Nhí đang chuẩn bị ăn thịt cái người đối diện của mình luôn. Rồi xong rồi sợ người ta không nghĩ ra là mình đang cay, cho nên ta cay quá, ta cay quá. Con chờ ta xíu. Thấy cay quá. Thanh Nhí tập trung vào cái phần cay mà em quên mất cái phần khó chịu. Mình có thể biến hóa, đầu tiên mình có thể nói chậm, sau đó mình thấy nói chậm mà nó cay quá mình phải nói cho nhanh, thì nó sẽ tạo nên cái sự hấp dẫn cho cái đoạn thoại. Nhất là mình thấy nguyên cái đoạn thoại rất là dài thì mình phải có lên có xuống thì nó mới hay.
trai thì trai chưa có thấy giận, mà thấy là em đang chào mời bán hàng, em lanh miệng em mời khách thôi, chứ chưa thấy em giận đúng như yêu cầu. Ví dụ như là mọi người dùng kem dưỡng trắng, mùi chưa trắng, tới tìm tôi nè, Tới tìm tôi nè. Tới tìm tôi nè. Tôi đâu bệnh thế đó, tôi đâu trắng thế đó, không bết dính, không lội dân kem. Chừng nào mà đen lâu, đen đậm sâu, mạnh dạn để số điện thoại cho tôi đi. Để là số điện thoại đây. Đây, bên tôi sẽ có người tới tư vấn nhiệt tình cho nè. Nhắn tin liền. Ai mua Linh mua phải không? Linh mua 10 hũ, ok. Đó, đúng rồi, tức giận. Nhưng mà bởi vì cũng là mới tức thì thôi, các bạn cũng mới đọc qua đoạn thoại này trong vòng 1 phút mà các bạn làm được ngay như vậy thôi thì cũng đã là quá hay rồi. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin mời ban giám khảo của chúng ta hãy đưa ra lựa chọn của mình. 3, 2, 1, xin mời. Xin mời. Đội hồng đã mang về cho mình tỷ số 1-0 ở vòng này. Và lượt thi tiếp theo xin mời đội của chị Thị Dương lựa chọn ạ. Chọn bạn Trúc. Thi đấu cùng với ai ạ? Dương. Dương, xin mời ạ. Xin mời hệ thống. Xin mời chị. Con gái ngồi xuống đây, mẹ nói con nghe. Cái này thì em nghĩ là không có khó gì đối với chị Thị Dương rồi. Và bây giờ sẽ là chuông màu hồng để lựa chọn cảm xúc hoặc hoàn cảnh. Xin mời bấm chuông. Quan trọng là cảm xúc như thế nào nè. Ban đầu tức giận, sau đó thì ngọt ngào. Xin mời chị ạ. Chị Thị Dương có 1 phút để chuẩn bị. Thời gian bắt đầu. Thời gian đã hết. 3, 2, 1, bắt đầu. Con gái, ngồi xuống đây mẹ nói cho con nghe nè. Giờ này sắp thi tới nơi rồi mà con chưa chọn được ngành nghề nào để học hết á. Bây giờ á, ba mẹ nè thì vẫn muốn con tự chọn hơn. Nhưng mẹ có cái gợi ý nhỏ này. Nghề giáo viên á thì phải liên tục giảng bài. Nghề ca sĩ thì cũng phải đi hát tối ngày. Nghề xe ôm khi chở khách hàng thì cũng phải nói chuyện cho vui, chứ không nó đánh giá một sao là chết nha con. Chi bằng con chọn nghề dược sĩ đi. Nếu có đi bán thuốc tây á thì khi khách hỏi, con chỉ cần nói một câu người ta im ngay à. Làm ơn đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Nếu có chuyện gì xảy ra là do bạn đọc không kỹ, chứ đâu phải do người bán thuốc. Dạ, xin hết. Chúc mừng chị Thị Dương đã hoàn thành xong phần thi của mình. Xin mời chị. Và bây giờ sẽ là lượt nhấn chuông của Thanh Trúc. Xin mời hệ thống. Nobita. Doraemon. Bây giờ sẽ là chuông màu hồng nha. Xin mời nhấn chuông. Cái này mà ra cái chất giọng dẹo dẹo với tôi cười hoài luôn nè. Tức giận, không dám lớn tiếng. Bạn có 1 phút để chuẩn bị. Thời gian bắt đầu. Thời gian đã hết. 3, 2, 1, bắt đầu. Này Nobita, anh đã nói với cậu bao nhiêu lần rồi, sau khi mượn bao bố phải trả cho Tuấn Anh mà. Cậu lại đem nó đi chơi nữa rồi có phải không? Cậu có biết sử dụng những bảo bối đến từ tương lai, nếu không cẩn thận sẽ nguy hiểm như thế nào không hả? Lúc nào cũng nó giận cậu kỹ càng, nó còn không chịu nghe lời tớ. Thì tớ sẽ chỉ cho mẹ cái chỗ mà hả cậu cất bài thi điểm 0 điểm của cậu đó. Nè Nobita, cậu có đang nghe tao nói không vậy hả?
ngủ, còn trong lúc nó đang nói chuyện á Nobita. Đúng là nó không thể nói nổi cậu mà. Thôi, nó đi về tương lai đi. Trúc, em nhìn linh tinh coi cái đề bài là gì vậy? Không dám lớn điên. Em lạc đề. Em lạc đề. Em thấy sao Linh? Thì đúng là lạc đề, nhưng mà cái phần trình diễn cũng có rất là thú vị, lúc lên lúc xuống rồi có cảm xúc. Em nghĩ là cái chuyện đó rất là quan trọng. Mặc dù là diễn với giọng nói không thôi, nhưng mà cái việc mà mình diễn với cái thể hình nó giúp cho cái giọng nói nó có cái cảm xúc nữa. Đúng là cái chất giọng nó diễn rất là có hồn. Nhưng chỉ có một điều nhỏ thôi. Thì tại vì cái giọng gốc của Doraemon á, nó sẽ còn cao nữa, mà nó bằng giọng mũi. Nè bạn Nobita, cái kiểu gì đó. Đương nhiên giọng anh già của anh không ra. Cái kiểu nó đã đẩy lên cao hơn nữa, nó sẽ rất là mệt. Nó vẫn chưa tới cái giọng của Doraemon lắm. Chị Thị Dương cũng rất là thú vị và rất là đúng đề bài. Nhưng không ra khúc cuối hơi thiếu cái sự ngọt ngào chút xíu. Cảm ơn những ý kiến của ban giám khảo ạ. Và bây giờ phần chấm điểm ở trong lượt này thì chúng ta sẽ giữ lại ạ. Vâng. Và bây giờ sẽ là lượt thi cuối cùng của hai đội Ngọc Uyên và Thanh Tâm. Uyên ơi, mình thi trước nha. Dạ, Uyên sẵn sàng. Chuông màu xanh ạ, xin mời. Chàng thật sự yêu thiếp sao ạ? Và chuông màu hồng, xin mời bạn. Khóc nức nở. Mời Ngọc Uyên đến với vị trí thực hiện thử thách. Khóc nức nở nha, tùm lem tùm lum đó. Bạn có 1 phút để chuẩn bị. Xin mời. Thời gian đã hết. 3, 2, 1, bắt đầu. Chị thật sự yêu thiếp sao? Nếu yêu thiếp chị không để mẫu thân trách phạt thiếp. Mẫu thân lúc nào cũng nên kiếm chuyện, không trách thiếp một vệ thì lại trách thiếp không biết sinh con. Đầy người hầu ra nhưng cái gì cũng bắt thiếp thích từng làm. Dẫu biết phần làm dâu 12 bên. Nhưng mỗi ngày phải nhìn mặt mẫu thân chàng để sống lòng thiếp như có cục đá đè nặng. Chàng nói xem có phải lấy thiếp là chàng khổ hay không? Cảm ơn bạn Ngọc Uyên. Xin mời bạn về vị trí. Và bây giờ sẽ là phần thi tiếp theo của bạn Thanh Tâm. Chuông màu xanh ạ, xin mời. Xin mời chuông màu hồng ạ. Dễ thương khi đang gặm xương. Khoan, cho em hỏi. Ủa, gặm xương dễ thương hả mọi người? Em cũng đã không hiểu. Em gặm xương thì không có dễ thương đâu. Nhưng nếu mà là Tâm gặm xương thì dễ thương à. Khó quá à. Em đang rất là hoang mang. Em ơi, diễn viên lồng tiếng chúng ta có quyền sử dụng những cái đạo cụ để chúng ta tăng thêm cái hiệu ứng mà. Bây giờ nè, nếu không có cục xương thiệt ở đây, em gặm ngón tay đi. Đúng rồi. Em có thể em làm như thế này để cho nó sinh động trong cái giọng nói của mình. Giờ hãy tưởng tượng lúc mà mình đi ăn hủ tiếu, ăn xí quách. Tưởng tượng lúc ăn xí quách đi em. Xin mời hệ thống. Thời gian đã hết. 3, 2, 1, bắt đầu. Nghĩ lại thấy mình sống đâu thấy nỗi nào đâu. Ăn ở thì cũng tốt, ấy là uống là cái gì cho đem vào đối lượng nó so sánh ngắn tuổi.
Rồi ngu rồi xấu, rồi ráo nữa. Sống rốt thì chẳng bao giờ khen, nhưng cứ mỗi lần đó hả, sống giỏi bị gấp trên. Ăn ở sạch sẽ khổ. Không phải chỉ có mấy hơi nhơm thì ra sao thấy với đâu. Nguyễn thận mình Gần quá rồi. Hay quá em ơi. Ở đây mình chỉ thấy một cái đoạn thoại là con chó đang gặm cục xương và nó nói chuyện thôi. Và nếu như chúng ta chỉ nghĩ đến cái việc là chúng ta ngậm cái ngón tay mình tưởng tượng như cục xương mà chúng ta nói như vậy thì từ đầu đến đuôi hóa ra nó bị một màu. Nó phải có những cái đoạn dừng, nghỉ, để nhai, để nuốt, đúng không? Xé thịt. Để xé này kia. Thì ở đây cái phần trình diễn của em nói được cái kiểu là đang ngậm một cái cục xương gì đó trong miệng. Nhưng mà cái thứ nhất là nó không có rõ lời. Đúng không? Nói gì thì nói, mình lồng tiếng mà mình phải cho khán giả nghe rõ coi cái nội dung nó là cái gì chớ. Cái thứ hai là nó thiếu cái sự sinh động và màu sắc. Đó là cái phần của Tâm. Còn cái phần của Uyên ban đầu khóc giật cục, khóc từng từ một. Lúc sau thấy gần hết giờ. Thì nó chưa có tròn trịa lắm cho cái phần diễn xuất của mình. Khi mình nhìn vào mình cũng phải hình dung ra đây là một cái tổng thể và mình phải chia ra chỗ này cái mục đích của cái đoạn này là gì, đúng không? Mình muốn trách cái người chồng của mình thì khúc đầu mình làm mục đích của mình là mình muốn làm cho ảnh phải thương mình, đứng về phe mình, đúng không? Thì mình khóc nức nở nhưng mình phải biết khóc chỗ nào, khóc chậm lúc nào, khóc nhanh, khóc lớn, khóc nhỏ. Thì tất cả những cái đó nó sẽ tạo ra một cái sự sinh động thay vì mình nó bị một nốt, một màu từ đầu đến cuối. Theo anh nghĩ có thể là bạn cũng có thể chia ra được, nhưng bởi vì bạn khóc vì deadline cho nên là chạy deadline. Đúng rồi, cho nên lúc đầu thì bạn cũng còn cố gắng diễn nức nở lắm. Rồi xong rồi sau đó dần thấy thời gian sắp hết rồi cho nên là bạn khóc liên tục đó, khóc làm sao để cho nó hết cái deadline đó luôn. Cho nên là cũng thông cảm cho bạn vấn đề đó. Là vì thật ra tụi em cũng chưa có nhiều kinh nghiệm cho nên hy vọng là mình lấy cái điều này để mình hiểu hơn khi mình làm trong những công việc lồng tiếng sau này. Dạ vâng ạ, em cảm ơn các nhận xét của ban giám khảo chúng ta. Và bây giờ sẽ là phần chấm điểm của lượt 2 trước. 2 là của Thùy Dương, Thanh Trúc ạ. Cô bé quạt khăn đỏ đó phải không? Đi lạc vô rừng đó phải không? 3, 2, 1. Cậu có đang nghe tao nói không vậy hả? Giờ này sắp thi tới nơi rồi mà con chưa chọn được ngành nghề nào đã học hết á. Ba, 2, 1. Xin chúc mừng Thùy Dương. Anh trai ơi. Thì đều thôi em, có cái gì đâu nè. Quyết định. Cái này nè, cái này phải quyết định nè. Cái này là cái quyết định nè nha. Thì ra cái này mới khó nè. Ngọc Uyên và Thanh Tâm, xin mời ban giám khảo. 3, 2, 1. Giống nhau nữa hả? Nổi bật, chúc mừng. Giải thưởng 3 triệu đồng dành cho chúng ta. Chúc mừng các bạn ạ. Hãy cùng đến với vòng 2 của Thanh Âm Quyền Năng. Luật chơi vòng 2 như sau. Cả hai đội sẽ cùng sáng tạo nội dung cho một đoạn clip không có âm thanh do chương trình cung cấp. Có 3 từ khóa. Trong nội dung mà hai đội sáng tạo phải có chứa 3 từ khóa đó. Lần lượt từng đội sẽ cùng nhau lồng tiếng cho đoạn clip. Sáng tạo chính là yếu tố tiên quyết để ban giám khảo chấm điểm. Đội thắng cuộc là đội giành được 2 trên 3 phiếu bình chọn của ban giám khảo. Và giải thưởng trong vòng này 6 triệu đồng.
Và bây giờ sẽ là 3 từ khóa bắt buộc phải có trong đoạn clip của chúng ta. Xin mời. 1. Đèn vâu. Hoa hậu. Chúng ta có 5 phút để chuẩn bị. Thời gian bắt đầu. Bà con, ai có vấn đề? Biết bao nhiêu người cần đến một tập đi như tôi. Gia đình tôi có 3 đứa. Hết giờ. Cả hai đội của chúng ta đã sẵn sàng chưa ạ? Trời em ơi. Em thấy anh sẵn sàng quá, xin mời đội anh Thi trước ạ. Cái gì vậy? Ok, chơi luôn đi ha. Cố lên anh trai ơi. 3, 2, 1. Bắt đầu. Sếp, làm gì mà sếp đứng trầm tư quá vậy? Tôi đang suy nghĩ làm sao để có thể trở nên đẹp hơn. Trời đẹp. Trời ơi, bộ sếp tính đi dạy phụ thẩm mỹ hả? Hả? Gì? Trời, sếp mới nói đó, nguy hiểm lắm nha. Nguy hiểm gì? Trời ơi, em nói nghe cỡ sếp á là phải đại trùng tu, chứ trùng tu xương xương á xui cái là xui cà na luôn sếp. Thôi được rồi, đính luôn đi. Ủa? Tào lao không à? Tôi muốn đi thẩm mỹ hồi nào? Cô đó tài lanh quá trời à. Thì em nói đúng không? Bỏ 20 tỷ để trùng tu cái công ty là đẹp cái gì? Trời, em nói đúng rồi chứ gì. Sếp còn muốn gì nữa. Sếp, tôi chiều các người quá rồi, các người hư phải không? Chuẩn bị hả? Ủa? Và báo cáo sếp, đây là doanh thu tháng 1 vừa qua, 1 Sếp tỷ sếp mốt. bình tĩnh. Xuống máu sếp ơi. Ôi đâu cái gì? Đó là doanh thu một tháng qua của chúng ta sao? 1 tỷ mốt. Cậu bị điên à? Dạ, chính xác là 1 tỷ mốt 20. Trời ơi, vậy là có lời sếp tức lỗ không á. Trời ơi. Em thấy không có được đâu nha. Tháng lời tháng lỗ như vậy, mình phải thay đổi đi. Làm được tôi làm rồi. Hay là chúng ta tìm một cô hoa hậu đi. Hoặc là MC Sam làm phát ngôn cho công ty của chúng ta cũng được. Cậu nghĩ công ty chúng ta đủ tiền thuê MC đắt xô nhất Việt Nam sao? Wow. Hai người hình như là có thành kiến với người vừa đẹp trai vừa thông minh như tôi đúng không? Tôi cho cậu biết. Một tháng phải chi trả biết bao nhiêu tiền điện, tiền nước, tiền tất cả mọi thứ. Tôi mời hai cậu về đây. Đừng có ngây thơ như cô gái ngày hôm qua nữa. Sao tháng nào cũng phải lo lời đổ rồi đóng công ty? Tại sao gì? Nghe chưa? Anh mà nói bậy nói bạ là sếp cho anh ra khỏi công ty bây giờ. Theo ý em nha. Thôi bây giờ bỏ hết đi. Bây giờ sếp cho em suy nghĩ tầm thêm cỡ mấy tháng nữa. Tôi là sếp của cậu mà. Với cậu là ông nội của tôi. Bây giờ cậu muốn làm sao đây? Chị thì sếp cho em cỡ 3 ngày đi. Cậu nghĩ thêm 3 ngày làm được cái gì? Cười cái là hết. Cậu chắc chưa? Anh chắc không? Chắc không? Chắc. Tôi lấy danh dự của mình hứa với mọi người, tôi nhất định sẽ làm cho bằng được. Tôi sẽ làm cho công ty này nổi tiếng trên khắp thế giới luôn. Cậu nhìn kỹ trong cái mặt của tôi đi. Cậu nghĩ tôi sẽ tin cậu sao? Anh nhìn cái bản mặt tôi xem, tôi sẽ tin anh à? Đừng về già lại vào tim ta. Không làm được là tôi cho cậu đi về già với đèn vâu luôn đó. Ôi. Trời ơi, bão táp mưa xa. Không, anh thấy làm sao mà trong một khoảng thời gian ngắn như vậy mà các bạn có thể nghĩ ra một cái câu chuyện và nó có rất là nhiều câu thoại, nó rất là khớp với cái hành động, với cái biểu cảm. Anh thấy và em rất là hay, sáng tạo và rất là hài hước. Và anh thấy cái người mà gánh tim ở trong đây á xin lỗi Ngọc Trai, cái bạn chính giữa là mình thấy giữ cái nhịp rất là tốt luôn. Nhưng mà nếu nói về diễn xuất bằng giọng nói, cái giọng của Trúc nó vẫn có một cái sự nức nở nghẹn ngào ở bên trong đó, như một cái giọng của một cô đào thương á. Giọng em lòng những cái vai mà khóc lóc này kia nó sẽ rất là hợp. Nhưng mà khi mà vào trong cái hình của Lê Trang là mọi người thấy cái dáng hơi tròn tròn đúng không? Đúng rồi. Đó, mà vai bà sếp rất là dữ dằn nữa thì cái giọng của em nó hơi thiếu cái sự uy lực trong đó. Tôi cho cậu biết
Trai thì bởi vì trai quá tự tin, cho nên trai đã tự tử. Một số đoạn hình như là có thành kiến với người vừa đẹp trai và thông minh như tôi đúng không? Nói chậm quá vậy anh. Nhưng về diễn xuất á, thì khỏi phải nói rồi, trai làm rất tốt cái vai trò của anh chàng đó. Và Tâm á, thì dù cho là một người không chuyên nhưng mà Tâm rất là tự nhiên. Trời ơi, em nói nghe cỡ sếp á là phải đại trùng tu, chứ trùng tu xương xương á xùi cái là xù cà na luôn sếp. Diễn rất là tự nhiên, mình không thể nào đòi hỏi cái vấn đề khớp 100% ở đây được, bởi vì chúng ta có quá ít thời gian. Và chỉ như vậy thôi là mình cũng ngã mũ khắc phục các bạn rồi. Chính vì cái nội dung mà các bạn đưa vào nó có cái sự hấp dẫn, cho nên là mọi người xem, mọi người thấy thú vị và mọi người bị thu hút. Anh không hề bị cảm giác chán luôn nha. Mặc dù ban đầu khi mà mình coi cái clip không lời á, anh có cảm giác hơi chán. Hơi chán. Mà chưa kể các bạn có những cái sự sáng tạo, đưa cả những cái trend mới của các bạn trẻ vào đây nữa. Nhất là cuối cùng cái vụ trời ơi bão táp mưa xa đó là suốt một thời gian vừa qua mình thấy trên các trang mạng xã hội là các bạn truyền nhau những cái đoạn clip mà các bạn sáng tạo không ngừng nghỉ dựa trên cái câu hát của nghệ sĩ Nhân Nhân Bạch Tuyết, đúng không? Thì các bạn cũng kịp thời thích ứng mà đưa vào ngay trong cái đoạn thoại này. Cảm ơn các em rất là nhiều nha, xinh độc lắm. Xin mời các bạn. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với phần thi của đội nổi bật. Xin mời. 3, 2, 1, bắt đầu. Dì Tám, làm gì thẫn thờ như người mất hồn vậy? Nhà tôi 3 đời chuyên trị các bệnh về xương khớp. Trời ơi, thì ra thằng Y đang có trên mạng là gì á hả? Mấy bên này trên mạng đang rần rần tên của dì kìa. Tên gì? Thì cái câu quảng cáo của dì đó. Sao? Thì nghe dì quảng cáo hay quá, mấy nhà báo á, họ định tới phỏng vấn để đưa dì lên báo á. Trời ơi, thôi nín đi. Tụi lao, có chịu hết cho ai đâu mà lên báo. Gì ngộ vậy? Sự thật là vậy mà. Kỳ vậy gì? Chứ đó giờ á, con thấy gì chưa? Có hết cho ai chưa? Trời ơi, vậy mà cũng mày đặt quảng cáo cam kết chữa khỏi làm như thần Y không bằng. Con nhìn lên mình kìa, xấu dù mà không lo. Trời ơi, người ta sắp thi hoa hậu đấy gì. Trời ơi, vậy không biết ai chấm cho con đậu nữa. Con nói thiệt mà. Giờ đây mà con cười giỡn được nữa hả? Gọi em. Dì gọi xuống đây đi, con có chuyện muốn hỏi gì nè. Đó giờ dì chữa được cho bao nhiêu người khỏi rồi, hay là chỉ có một? Cậu im đi. Bình tĩnh dì ơi. Cậu nói cái gì? Một lương y gia truyền như tôi chữa khỏi cho biết bao nhiêu người, nghĩ sao chỉ có một? Bị điên hả? Dạ, con nghe đồn là chỉ có một. Thì bữa giờ có một người vô đây à. Mà con hỏi thiệt gì nha, trước dì học gì mà ra làm lương y vậy? Thì đấm bóp dắt hơi. Vậy mà dì kêu con chạy quảng cáo cho dì, chắc con lấy 8 cái quần con chồng lên đầu luôn quá. Đội quần như đội giải thôi, đội hoài chứ gì. Có gì lấy quần em đội nè. Hay là mình đính chính lại gì không phải là lương y đi, để khỏi bị nghiệp quật được không? Nghiệp quật? Gia đình tôi có 3 đời làm thầy, từ đời ông cố tới đời ba tôi, chỉ tới đời tôi là bị thất truyền. Tôi làm vậy chỉ là muốn nối nghiệp cứu nhân độ thế, trong khi có biết bao nhiêu người cần đến thần y như tôi không ủng hộ mà còn trù tôi bị nghiệp quật là sao? Chị quảng cáo kiếm tiền mà trù ta nghiệp quật gì vậy? Thôi coi như nãy giờ con chưa nói gì đi, bỏ hết chuyện này qua một bên. Bây giờ chuyện quan trọng là giải quyết hậu quả nè. Người ta đòi kiện gì kìa. Thưa kiện gì ở đây? Họ có tới thì làm gì được nhau. Tin tức quảng cáo cũng tự cậu đăng mà. Dạ con đăng được 3 ngày. Mới có 3 ngày, không lẽ có người chết nhăn răng vậy hả? Đâu có ai chết đâu. Chỉ việc giường thôi à. Giải quyết được không? Anh giải quyết được đi. Không? Được, tôi sẽ giao vụ này cho công an giải quyết. Còn tôi đi về nhà. Má giận mệt quá, đi về nhà. Thất bại, đi về nhà. Tóm lại là tôi đi về nhà. Cậu nhìn thẳng vào mặt tôi nè. Tưởng nãy giờ tôi rảnh ở đây nghe cậu đọc rap hả? Anh tưởng là đèn vâu. Ngồi đó rap cho hết bài rồi đi về nhà nghe con. Bye bye. Trời ơi, tôi hận bà.
đội nổi bật đã hoàn thành phần thi của mình. Xin mời ban giám khảo chúng ta nhận xét ạ. Đội màu xanh chịu nhiều áp lực hơn đội màu hồng, bởi vì người ta đã diễn quá tốt rồi. Dạ. Nhưng mà anh cũng ngạc nhiên là cái đề tài của các bạn đưa ra cũng khá là hay, cũng khá là thời sự và cũng rất là hài hước. Cái câu chuyện nó cũng có nhiều cái khoảnh khắc mà mình thấy rất là thú vị. Giống như có một cái khoảnh khắc ở trong cái phần trước mà mình thấy rõ ràng là bên bạn làm hay hơn, là cái đoạn mà nói đăng quảng cáo 3 ngày, xong nói ủa 3 ngày chưa có ai chết nhăn răng. Họ có tới thì làm gì được nhau. Tin tức quảng cáo cũng tự cậu đăng mà. Dạ con đăng được 3 ngày. Mới có 3 ngày, không lẽ có người chết nhăn răng vậy hả? Mình thấy rất là hay và mình thấy nó khớp và mình thấy nó thật sự nó nổi bật làm như mình nhớ. Cũng giống như cái đội của Ngọc Trai á, các bạn cũng bám sát những cái gì mà thuộc về trend hiện nay của các bạn trẻ, cho nên là các bạn đưa vào một cái là một người thú vị ngay. Về cái nét diễn á thì mình thấy các bạn diễn khá là đồng đều. Nhất là cái vai của Lê Trang thì Thùy Dương vô rất là hợp vai. Một lương y gia truyền như tôi chữa khỏi cho biết bao nhiêu người, nghĩ sao chỉ có một? Bị điên hả? Và cái giọng mà cao vút ở trên đọt cây á thì vô vai cô gái cũng khá là tốt. Nhí cái giọng nhí á thì hợp nha, chỉ có cái là em diễn nó hơi yếu thôi. Dạ. Em diễn nó hơi yếu so với cái nhân vật đó. Trời ơi, giờ đây mà còn cười giỡn được nữa hả? Còn với bạn Uyên, mặc dù bạn ấy là một cái người hoàn toàn mới mẻ, chưa từng tham gia lĩnh vực lồng tiếng, chỉ là đam mê thôi, nhưng mà bây giờ đứng kế bên em là một người lão luyện như Thùy Dương. Và mới một cái đoạn em chỉ mới coi trong vòng 5 phút thôi, em cũng chẳng hề run sợ gì cả. Em làm rất là tốt, em làm rất là dễ thương với cái giọng thoại của mình luôn. Thì nghe gì quảng cáo hay quá, mấy nhà báo á, họ định tới phỏng vấn để đưa gì lên báo á. Cho nên anh nghĩ rằng đây cũng là một cái phần trình diễn tuyệt vời của đội các em. Chúc mừng. Chúc mừng các bạn và xin mời đội của chúng ta về vị trí ạ. Và bây giờ sẽ là giây phút vô cùng khó khăn dành cho ban giám khảo của chúng ta đưa ra quyết định của mình. 3, 2, 1, xin mời. Hai xanh, một hồng, xin chúc mừng đội nổi bật. Đội nổi bật đã mang về cho mình 6 triệu đồng trong vòng này. Yeah. Nhưng mà đội nếp tẻ tẻ ơi, đừng có lo nha, chúng ta vẫn còn một cơ hội cuối cùng. Giải thưởng ở trong vòng 3 sẽ hấp dẫn hơn nữa, hãy cố gắng hơn ở vòng sau nha. Còn bây giờ thì chúng ta hãy cùng đến với vòng 3 của Thanh Âm Quyền Năng. Luật chơi vòng 3 như sau. Chương trình sẽ đưa ra 3 áp phích phim để hai đội lựa chọn. Chọn phim nào, cả 3 thành viên của đội sẽ cùng nhau lồng tiếng cho trích đoạn của bộ phim đó. Kết quả vòng 3 được tính bằng 50% bình chọn từ ban giám khảo và 50% còn lại từ khán giả. Chào mừng quý vị khán giả đang đến với vòng 3 của Thanh Âm Quyền Năng. Đội chị Thị Dương của chúng ta đang dẫn trước 2-1. Vậy trong vòng này chúng ta thi trước được không ạ? Cũng được em. Dạ vâng. Còn bây giờ thì xin mời 3 poster phim Hương Phù Sa, Tiệc Trăng Máu và Gia Đình Là Số 1. Đội của chúng ta hãy hỏi ý và lựa chọn trích đoạn của mình. Đội thống nhất là chọn Tiệc Trăng Máu. Tiệc Trăng Máu. Đây, có Thanh Xuất ngồi đây luôn. Căng nha, căng nha. Và trong thử thách này thì chúng ta có diễn viên Trung Hiếu sẽ hỗ trợ các bạn với vai diễn Quang và Mạnh. Các bạn có 2 phút để chuẩn bị. Thời gian bắt đầu. Ok chưa? Rồi, sẵn sàng. Sẵn sàng. Thời gian dành cho đội nổi bật bắt đầu. Tất cả mọi người bỏ hết điện thoại lên bàn. Từ bây giờ cho đến lúc về, nếu mà ai có điện thoại gọi đến hay là tin nhắn là phải chia sẻ hết cho mọi người ở đây. Còn email với tin nhắn qua thì sao? Cũng phải công khai luôn.
Ủa sao im lặng hết vậy? Gì vậy thằng này? Vuột tay. Trò chơi này Em chơi. Cất lại đi cho bớt dục. Với lại mày đi có một mình à, đâu có gì đó mất đâu. Chứ anh có gì để mất hả? Cuộc đời anh á chỉ sợ mất em thôi. Em chơi luôn nha. Ngứa mắt. trò chơi này có vẻ căng thẳng hả? Em thấy trò này vui mà anh. Hay anh có điều gì muốn giấu em? Anh hả? Anh chỉ lo là em có chuyện gì giấu anh thôi. Em có chuyện gì muốn giấu anh mà em đề nghị mọi người chơi trò này. Thôi được, anh chơi. Linh, bỏ điện thoại vô. Chơi thì chơi, trời ơi, vui quá trời vui mùa. Nhưng mà nói trước nha, điện thoại tôi chỉ còn có 4% à. Tôi chỉ sợ chơi không công bằng với mọi người thôi. Sau nãy ở nhà anh không sạc, là ở nhà hàng có chuyện gì sao? Anh quên thôi, với lại nhà hàng mình có quản lý mà, em lo gì. Tao có đồ sạc pin cho mày. Mày rất là chu đáo nha, nhưng mà xin lỗi tao xài file X2 rồi. Đây cũng vậy nè. Đồ sạc nhanh. Cảm ơn, đây anh Linh chơi nha mọi người. Ui, sao bị hết cười rồi? Vừa lòng mày chưa? Anh Tinh. Ê, Anh chơi ăn gian. Ủa anh làm gì vậy? Nhưng mà chơi chưa? chơi rồi. Thì để lên. Lật lên. Gì vậy? Lật lên. Bây giờ em ra luật vậy nha. Bất cứ ai đụng vô điện thoại sẽ bị phạt uống 5 ly. Wow, Kha Thi, em máu vậy á hả? Em đâu có uống đâu, anh Linh uống mà. Chúc mừng đội nổi bật đã hoàn thành xong phần thi của mình. Và cũng xin cảm ơn diễn viên Trung Hiếu đã hỗ trợ các bạn. Xin mời phần nhận xét của ban giám khảo ạ. Đây phải hỏi nhà sản xuất của bộ phim Tiệc Trăng Máu. Thật ra để mà lồng tiếng trong một cái phim á, nó rất là khó. Ngay cả mấy cái diễn viên mà đóng trong phim lúc mà khi mình quay về xong mình có thoại mà nó không có tốt thu trong hiện trường á, mà phải đi thu lại á, là cũng mất rất là nhiều thời gian. Không có phải là làm bước vô là thu lại được liền đâu. Có khi có một câu thoại thôi cũng phải thu mất cả một ngày. Tại vì mình phải lấy lại cái cảm xúc lúc mà mình diễn ở trên hiện trường á. Cho nên là việc mà các bạn trong vòng một cái khoảng thời gian rất là ngắn để mà diễn lại như vậy, thứ nhất là mình thấy là các bạn làm rất là tốt. Đương nhiên bây giờ vì đây là cuộc thi cho nên là mình cũng phải có những cái đòi hỏi, đúng không? Thanh Nhí thì bạn diễn 2 vai, nhưng mà hiện giờ thì mình thấy là bạn chưa có cái khả năng mà đổi cái giọng để mà trở thành một cái người khác. Dạ. Cho nên là hai cái đó nó bị lẫn lộn với nhau, nó không có thấy rõ cái tính cách. Ví dụ như nhân vật Linh là một cái anh chàng rất là ăn chơi, rất là đểu. Cuộc đời anh á chỉ sợ mất em thôi. Bạn thì lại quá hiền cho cái vai đó. Cuộc đời anh á chỉ sợ mất em thôi. Giọng của Bình là một cái người rất là khó chịu và đang còn tính ăn gian. Mà chơi chưa? Thì để lên. Thì mình cũng chưa có thể hiện được cái điều đó. Nhưng mà chơi chưa? Chơi rồi. Thì để lên. Giọng của Thị Dương thật ra rất là hợp với mặt của chị Hồng Ánh. Nên là mình thấy cũng rất là một cái phân vai rất là tốt cho cái này. Uyên là vì có một cái lợi thế mà cũng là cái điểm yếu là giọng của em rất là trong và rất là cao, thì thật ra rất là hợp với vai của Katie. Bất cứ ai đụng vô điện thoại sẽ bị phạt uống 5 ly. Bất cứ ai đụng vô điện thoại sẽ bị phạt uống 5 ly. Nhưng mà có điều cái hiện giờ anh thấy là em biến cái nhân vật đó thành quá con nít luôn so với cái nhân vật. Và mình có những cái từ á, anh hay nói là bị kịch ở đây là vì cái cách bình thường người ta nói mình sẽ không có, ví dụ như có cái chữ thì sao. Còn email với tin nhắn qua thì sao? Cũng phải công khai luôn. Bình thường mình không có lên giọng ở cuối câu, nhưng mà các cái diễn viên mà chưa có nhiều kinh nghiệm á, khi mà họ lồng á, họ rất hay dễ bị lên giọng ở cuối câu, cho nên nó tạo ra cái cảm giác rất là kịch. Cái đó cũng thông cảm, bởi vì các bạn lồng phim nước ngoài rất là nhiều và những cái câu thoại rất là nhanh, thế là các bạn thoại này từ từ nó dần nó trở thành một thói quen á, anh Linh. Cho nên là lý do tại sao mà mình thấy là các bạn, đa số các bạn hay bị đá cái đuôi lên, có cái đuôi cái là đá lên thì nó làm cho giống như anh Linh nói là nó có gì đó nó không có được thật á,
Thật ra thì dạo gần đây các bạn hãy để ý là điện ảnh Việt Nam mình nó sẽ không còn đi đôi với vấn đề lồng tiếng giống như ngày xưa. Mà nếu mà có lồng tiếng thì chúng ta cũng phải thật giống như là Thu La Action vậy. Các bạn hãy để ý các nhân vật thoại trong phim họ rất đời. Có nhiều khi cái giọng của họ không phải là xuất sắc lắm, nhưng mà vì cái giọng của họ nó đi đôi với cảm xúc thật của họ, cho nên là cái thần, cái hồn nó rất là rõ rệt. Còn chúng ta là bị kỹ thuật, cứ vô là phải kỹ thuật, là cho nó chỗ đó là phải khớp miệng, chỗ đó là cái đuôi đó dưới là phải đá lên thì nó mới ra cái hồn. Thì như vậy nó sẽ sai với lại cái yêu cầu của nhà sản xuất. Các bạn rất là mạo hiểm khi chọn cái bộ phim Tiệc Trăng Máu, vốn là một trong những bộ phim thuộc loại là bom tấn của điện ảnh Việt mà trong thời gian gần đây thôi. Bởi vì nó quá gần cho nên người ta vẫn còn rất là nhiều những cái ấn tượng với bộ phim, với các nhân vật. Rồi không kể ở đây có cái ông mà làm nhà sản xuất nữa, cho nên là anh soi ra rất là kỹ. Nếu như đây là một cái đoạn một đối thoại kịch tính, đập bàn, đập ghế, chửi bới, quăng lọ, ném chai thì dễ có không khí cho khán giả xem, dễ cảm thấy hấp dẫn. Đúng rồi. Còn đây gần như chỉ là ngồi và những con người rất là lịch sự, điềm tĩnh nói chuyện với nhau. Mà để cho hấp dẫn được khán giả từ những cái chuyện tưởng như không có kịch tính gì cả, nó là cái đợt sóng ngầm ở bên trong, mình phải diễn cho ra được cái sóng ngầm đó nó mới khó. Chứ còn cái sóng bên ngoài như sóng thần, nó ầm, nó ào thì dễ làm lắm. Bởi vậy các bạn làm tốt cái phần thi của mình. Dĩ nhiên làm sao đòi hỏi các bạn có thể trong khoảng có 2 phút chuẩn bị mà phải làm cho bằng được, hoặc là hay hơn những cái người diễn viên trong cái phim gốc của chúng ta được nha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều, đã cho khán giả thấy cái công việc của một người diễn viên lồng tiếng nó vất vả và nó khó nhọc ra sao để có thể mang được những thanh âm đẹp nhất đến cho mọi người. Cảm ơn. Dạ vâng ạ. Cảm ơn những chia sẻ của ban giám khảo ạ. Cảm ơn đội nổi bật đã hoàn thành xong phần thi của mình. Chúng ta sẽ đến phần thi của đội Nếp Tẻ Tẻ. Xin mời. Xin mời đội Nếp Tẻ Tẻ của chúng ta lựa chọn phim. Theo như sự thống nhất của hai thành viên của đội, cũng như là lời nhắc khéo của anh Đại Nghĩa, ta sẽ không chọn những cái gì mà nó quá thân thuộc. Mình phải chọn những cái gì mà nó vẫn rất là nổi tiếng, nhưng mà phải gọi là một đại bộ phận khán giả đã tạm thời không có nhớ rõ. Thì Hương Phù Sa sẽ là một sự lựa chọn an toàn. Hương Phù Sa. Và bây giờ sẽ là 2 phút chuẩn bị dành cho đội Nếp Tẻ Tẻ. Xin mời. Và bây giờ sẽ là thời gian vượt qua thử thách dành cho đội Nếp Tẻ Tẻ. Xin mời, bắt đầu. Cứ nghĩ đến việc anh Bo sắp lấy vợ làm lại tức cười. Bộ nó ế lắm hả? Anh ba của em sức mấy mà ế. Chỉ có điều em cứ nghĩ phải tới 40 tuổi anh Bo mới chịu lấy vợ. Làm nhỏ dùng miệng. Máy đâu mà may vậy anh? Tao dắt nó qua may nhờ nhà hàng xóm đó. Cái cổ này hình như bị lỗi thời rồi. Mốt cho bây giờ đó em may y chang trong cuốn catalog mà. Anh nhớ cuốn đó em mua đã 5 năm rồi còn gì. Cái gì bà cũng chê hết. Ngày anh đám hỏi em chỉ có mỗi cái sơ mi để tặng anh, vậy bà cũng chê nữa. Thôi mà, anh giỡn đó. Anh ba của em mặc gì mà chẳng đẹp. Anh ba của em mà mặc áo sơ mi này á là đẹp nhất thiên hạ luôn, đúng không? Nín đi anh thương nha. Ngoan. Anh ba. Tóc hơi chua. Nhớ gội đầu nha em. Ủa? Đâu rồi ta? Nhớ để đây rõ ràng mà. Út Ráng, có thấy cái nhẫn của chị không? Cái gì?
Chị hỏi là em có đụng vô cái nhẫn của chị không? Chị hay quá, em đụng vô làm cái gì? Vậy chứ hồi chiều chị để đây, bây giờ đâu mất rồi. Làm sao mà em biết được? Vậy mà cứ tưởng. Nè, đi đâu vậy? Em đi ngủ chỗ khác. Ha, chị ngủ giường xếp chứ có ngủ chung giường đâu mà em lo. Chị cứ cư xử như vậy làm sao có thể ngủ chung một phòng được? Chị lúc nào cũng hành hạ em hết á. Con nhỏ này, Chị lúc nào cũng đặt mình trong thế đối đầu với em, kiếm nụ kết ra rầy em. Chị biết rõ tình cảm của em với anh Việt. Chị đã không thông cảm mà còn tìm cách sát muối thêm nhiều vết thương đó nữa. Em đã từng ngưỡng mộ chị, yêu thương chị, nhưng bây giờ thì chị cũng sẽ phải ác độc với bao người khác. Chị muốn làm đám cưới hỏi gấp là bởi vì chị muốn thắng em, mà sự thật là chị đã thắng em rồi đó. Vậy thì chị cần gì phải làm bộ nhây nhây vui sướng trước mặt em? Cần gì phải bày ra bao nhiêu là tranh ảnh, nhẫn cưới, quần áo? Tất cả cũng vì niềm kiêu hãnh chiến thắng của chị. Chị ác lắm, chị anh chị đã đủ chưa? Chị ác lắm, chị anh chị đã đủ chưa? Út Tráng. Hả? Chúc mừng đội đếm tẻ tẻ đã hoàn thành phần thi của mình. Xin mời ban giám khảo nhận xét ạ. Như hồi nãy anh có nói với trai là nhớ làm sao làm tốt hơn cái bản gốc nha. Thì cái bản này thì mình thấy khá là vui. Vui hơn bản gốc. Có cái vụ mà tóc chua quá. Tóc chua quá. Chế thoại là nghề của trai mà. Chế thoại là nghề của trai mà. What? Anh thấy hơi uổng là trai với Trúc cái đoạn đầu á là nghe nó vẫn bị lồng tiếng. Thay vì là mình có một cơ hội để mình diễn sao cho nó thật hơn, nó đời hơn thì mình vẫn bị diễn theo kiểu lồng tiếng. Nhất là Trúc, tức là khi mà em diễn á em bẻ cái tiếng của em nhiều quá. Mốt cho bây giờ đó em mới y chang trong cuốn catalog mà. Anh thấy em cả bẻ luôn cả khẩu hình ấy, cái cách mình nói, thành ra là nghe anh không có thấy nó thật, nó giống như là mình đang còn xem giống như mình xem phim bộ hay là mấy cái phim hoạt hình á. Trúc khi mà vào cái vai của Tăng Thanh Hà thì Trúc là bị bật ra là bởi tại sao? Bởi vì cái giọng của cái cô chị á là cổ cứng hơn, cô không có bị nức nở. Chị hỏi em là có đụng vô cái nhẫn của chị không? Trong cái giọng của Trúc ở cái vai Tăng Thanh Hà thì giọng của Trúc hơi bị nức nở nhẹ. Chị hỏi là em có đụng vô cái nhẫn của chị không? Chính vì như vậy nó làm cho nhân vật nó bị non hơn vai của cô em. Giọng của trai cũng khá là hợp với giọng gốc. Anh ba mà mặc cái áo này thì chỉ có nhất thiên hạ thôi. Anh ba của em mà mặc cái áo sơ mi này á là đẹp nhất thiên hạ luôn. Nếu mà nổi bật ở trong đây thì phải nói là Tâm. Vai của Kim Hiền. Bởi vì Tâm một người không phải là cái người trong nghề. Tâm chỉ là MC thôi, nhưng Tâm diễn rất tự nhiên. Chị ác lắm, chị anh chị đã đủ chưa? Cái đoạn mà Kim Hiền diễn á với anh là nó không có dễ, tại vì phải khóc rồi phải nói thoại. Và hồi đầu mình có nói cái chuyện là vừa khóc vừa thoại mà diễn không có tốt á là sẽ không có nghe rõ. Đúng rồi. Nhưng mà với anh thấy là em đã làm được cái chuyện đó, tức là nhân vật vẫn khóc nhưng mà mình vẫn theo được câu chuyện, mình vẫn nghe rõ cái thoại đó. Thì anh thấy đó là một cái rất là tốt. Mỗi một cái thời kỳ ấy, nó sẽ có một cái cách khác nhau. Phim Hương Phù Sa thì cách đây cũng lâu rồi. Và vào cái thời điểm đó là các bộ phim truyền hình hầu hết là đều được lồng tiếng. Và lồng tiếng giống như là chúng ta đã được xem qua cái bản gốc á, sạch, đẹp, tròn trịa, không một cái tiếng nghẹn, không một tiếng nấc, không một cái hơi thở nào, tạp âm nào bị xen vào hết. Đó là vào cái thời điểm trước. Nhưng vào thời bây giờ đó, ngay cả phim truyền hình chứ không phải là riêng điện ảnh không thôi, thì đa phần là các diễn viên cũng sẽ phải nói tiếng thật của mình. Chỉ trừ khi là bên ngoài hiện trường nó quá nhiều tạp âm phải về thu lại, hoặc là những diễn viên nào đó mà không thể thoại bằng cái giọng thật của mình thì đành phải về thu lại. Chứ đa phần bây giờ các bộ phim đều sử dụng cái giọng thật của diễn viên. Và cho nên cái tiêu chí mà các bộ phim, các đạo diễn đặt ra là phải thoại làm sao cho nó đời, cho nó thật, chứ không phải là cần một cái giọng nó quá đẹp và tròn trịa như kiểu của ngày xưa nữa.
Thì có lẽ là bởi vì ở đây các bạn nghe cái song chính là cái thanh âm chính trong cái bộ phim trong tai của mình để các bạn nói, cho nên là phần nào đó nó cũng bị ảnh hưởng đó. Chứ nếu mà tắt hẳn cái song chính đi để các bạn hoàn toàn tự do và nhìn hình để nói cho khớp thì có khi các bạn sẽ làm cho nó tự nhiên hơn. Các bạn đang làm rất đúng với cái bản gốc của cái phiên bản cách đây 1900 hồi đó. Chỉ là so với giờ 2021 thì nó có cái sự khác biệt và cái nhu cầu, cái thưởng thức của khán giả bây giờ nó có khác hơn so với ngày xưa mà thôi. Vì vậy với anh thì đây vẫn là một cái phần lồng tiếng tròn trịa đến từ đội của các bạn. Cảm ơn rất là nhiều. Dạ. Cảm ơn ban giám khảo rất nhiều. Và hai phần dự thi của hai đội ngày hôm nay phải nói là dường như là ngang tài ngang sức. Đầu tiên thì cho thời gian ban giám khảo mình suy nghĩ chút xíu. Em sẽ mời tất cả các bạn khán giả ở đây chấm điểm trước ạ. Các bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Chúng ta có 10 giây để có thể lựa chọn đội mà các bạn yêu thích. Và 10 giây bình chọn dành cho các bạn khán giả bắt đầu. Một. Hết giờ. Và số lượt bình chọn của các bạn khán giả sẽ được giữ lại chút xíu. Bây giờ em xin mời sự lựa chọn của ban giám khảo ngày hôm nay. 3, 2, 1, bắt đầu. Các bạn rất là mạo hiểm khi chọn cái bộ phim Tiệc Trăng Máu trong vòng một cái khoảng thời gian rất là ngắn để mà diễn lại như vậy. Thấy là các bạn làm rất là tốt. Đa số các bạn hay bị đá cái đuôi lên, có gì đó nó không có được thật á. Trai với chút cái đoạn đầu á nghe nó vẫn bị lồng tiếng. Nếu mà tắt hẳn cái song chính đi thì có khi các bạn sẽ làm cho nó tự nhiên hơn. Tôi chưa thấy gì nha. Giờ tôi biết bấm nè. Ba màu hồng. Ủa vậy hả? Bây giờ sẽ là kết quả của khán giả. Xin mời hệ thống. Mình có quyền hy vọng chứ. Đội màu xanh của chúng ta. Hả? Phần thắng áp đảo nghiêng về đội nếp tẻ tẻ. Và chúc mừng các bạn đã mang về cho mình giải thưởng trị giá 12 triệu đồng. Ôi chúng ta không đổi sổ các bạn ơi. Tưởng hôm nay thua nó 3 màn rồi chứ. Cảm ơn hai đội chơi ngày hôm nay đã mang đến cho chương trình của chúng ta những giây phút rất là vui nhộn nè, và không khí phải nói là vô cùng sôi động luôn. Và cảm xúc của cả hai đội hiện tại bây giờ như thế nào ạ? Đối với lại chương trình Thanh Âm Quyền Năng á, trai thấy nó giống như là một lần được bước ra ánh sáng vậy đó. Và cho mọi người thấy rằng là nghề lồng tiếng nó không có đơn giản đâu. Và nó cũng góp 1% nhất định nào đó trong sự thành công của một bộ phim điện ảnh hay là một bộ phim truyền hình. Rất là hạnh phúc luôn á. Đây là lần đầu tiên được lên sân khấu lớn như thế này. Lần đầu tiên khán giả biết tới mình. Tại vì đó giờ nghe cái vai của mình lồng, nghe cái giọng của mình lồng nhưng mà chưa biết mặt. Dạ. Giả lại đây cũng là một cái game show để tôn vinh cái nghề lồng tiếng. Thì đây là một cái vinh dự rất là lớn cho những người làm nghề như Dương. Dạ vâng ạ. Và cũng xin chúc mừng cả hai đội ngày hôm nay đã vô cùng xuất sắc và mang về cho mình cũng giải thưởng kha khá à nha. Đội nổi bật mang về cho mình giải thưởng trị giá 9 triệu đồng. Và đội nặng không Sam? Có nặng không em? Nặng nha. Nặng đúng không? Ừ. Nếp tẻ tẻ đúng là đủ nếp đủ tẻ mang về cho mình giải thưởng 12 triệu đồng. Rồi cảm ơn em. Xin mời. Và thưa quý vị, chương trình Thanh Âm Quyền Năng được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào tất cả quý vị khán giả, quý bà con cô bác, anh chị em, một lời chào thân thương nhé. Chú Đại Nghĩa ơi, chú Đại Nghĩa không có tin con là Nobita hả? Con là Nobita, bạn của Doraemon nè. Bây giờ thì tin rồi. Tụng chỉ diệt giặc.
Đại chiến. Đón xem tập 7 được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút thứ 6 ngày 2 tháng 7 năm 2021 trên kênh HTV7. Miếng ăn liền Collaman hân hạnh đồng hành cùng chương trình Thanh Âm Quyền Năng.